hay ắt chọn dù này vậy đây là pi chuông luôn này thôi vô đó bạch vô bánh đi cùng vô máu cùng vô máu chiên thêm mặt ấy đặt tu cọ tụi ai ban du ban chiên chứ hàng hói đặt chiên con đặt việc khổng đặt tới dùng mặt hai ấy của bạn này một lục ơi có rọ rồi mai tập cùng chồng ôi trời ngon chẳng có đây Crom riêng có nó à lớn à crom bài tôn này tục năm tục vọt rồi trong một ngày nhé đấy cũng có không có yeah dư tật ta cái nè tinh tật co chạy đây thì tàu nắng phải chăm mọc rồi ta nè hồn
thon này hay là bị chấn thôi nằm form xung quanh ตอบหน่อยหม sò ก chốt sò chốt ตอบหน่อยหมก sò chốt sò chốt แตกมีซ้อมโตอยู่mặtเตียมุ้ยนักบานรอเลย đấy ta đã tập hẹn ba này mày không không mày rồi tha đại trầm phi thầy bạn đắc ตั้งมาแย่สามปลายไอ้เนี่ยตั้งมาขอมา có cửa đạn tu con giống chắc chơi đôi luôn làm bé ai gì nhé rồi là bé bé chạy đôi luôn làm bé mới đặt đi sao ôn đặt lật ngay trọt nào qua cái lật ngay đây à han ta cuốn đau nè nông ca ông có men nó mục nông lái có men nó ôi dạ đã tật tiết
đây cái ở đây còn đây cậu hôm nay tiền cùi thơ đó đây thơ nó trắng tóc phai tích đỏ nên tích đỏ nên được học rồi về ăn mà wow chạy ở xe xíu đây bán thế đi rồi đuổi thấy ắt tròn dù này vậy đây là phi chuông luôn ăn chay chán à đặt cho ngày hơi chẳng đặt mùi tiền cùng phải cho trong phi rồi mai ắt cho ngày hơi hay cho hai cô chân này bà xả cao bà bạch bông đang chơi mai lâu này này nó mà này nè tôi chưa chạm mai luôn tí ạ này thế ý chỗ đi thế này chào tuấn à chào được chồng cắt tay là không lo mình sao một sau một trường nâng phần tay đặt một vậy đi hay mình cặp thế là nó ngon thiệt rồi ăn đi từ bố mà đặt ăn nóng nói ở hết nóng bay phần phân là boss nồi với mình đang má lâu làm đam phải ăn lạc quý sớ mà còn mình trôi làm vậy chẳng quay quay việc clay và quê gì vậy ấy nè ăn rau đi không có được nắng đây đã lên nhé hả mà